Ôi, hai mẹ con xin mến chào toàn thể tất cả bà cô chú anh chị nha. Xin chào cả nhà. Ngày mới con cũng xin mến chúc cho tất cả bà cô chú anh chị được thật nhiều sức khỏe, bình an và hạnh phúc. Bà cô chú anh chị ơi, thì ngày hôm qua thì trong lúc ăn cơm thì cũng có cha cũng có nói là thèm món đậu cá hồi kho mắm. Bữa nay mẹ làm ngay món đó liền. Thì hôm nay mẹ bạn công chuyện thì con cũng làm cái dàn bầu nha các bà cô chú anh chị. Ra bữa nay là sẽ có công việc làm ngoài vườn nha. Rồi mẹ có đi coi làm công việc chưa làm mẹ ơi. Bữa nay chắc cơm trễ ha. Dạ. Mình chở bé đi lãnh quà thiếu nhi. Dạ. Làm đây đây rồi chưa chín để nó chở lãnh quà về làm tiếp. Dạ. Rồi trước khi vào làm công việc hàng ngày thì con cũng có đôi lời gửi đến cho tất cả bà cô chú anh chị. Khoảng thời gian vừa qua thì bà cô chú anh chị đã rất yêu thương và ủng hộ cho kênh, thì cũng đã phát triển một thời gian, và hiện tại tình hình YouTube đang bớt tương tác á, thành ra là kênh bắt đầu xuống nhẹ. Nó xuống nhẹ chứ thực chất thì cũng xuống phần nửa mà cô chú anh chị ơi. Thì sắp tới nữa con sẽ làm thêm một kênh nữa, rất mong được sự ủng hộ của tất cả mọi cô chú anh chị để kiếm thêm thu nhập và trang trải cho cuộc sống. Với tình hình trước mắt thì 3-4 ngàn lượt xem thì một tháng 1 triệu mấy trở lại thì cũng không đủ trang trải cho cuộc sống của gia đình con á. Thành ra là bây giờ con sẽ cố gắng làm thêm một kênh nữa để kiếm thêm một phần nào đó để lo cho cuộc sống hàng ngày. Thì tên kênh là Phương TR. Tên kênh thì bây giờ trên YouTube á, rất là nhiều người đặt tên kênh nhiều quá, thành ra con không có cách để đặt tên kênh nữa. Thành ra là một cái tên kênh đúng với lại tên của con luôn là tên Phương. TR tức nghĩa là họ Trương, mà TR thì nó có cái nghĩa gọi là thích rau vậy đó, đơn giản vậy thôi. Thì cái kênh này là con chủ yếu làm về cuộc sống hàng ngày của con buổi chiều thôi. Thì ăn cơm nước này kia nọ thì một mình con sẽ tự động lo hết để quay cho bà cô chú chị xem. Và cái kênh mới này thì chỉ một mình anh còn làm thôi bà cô chú chị. Thì nói chung cha mẹ cũng lớn rồi, lớn tuổi á, thành ra là sức khỏe không ổn định đó. Rồi nên công việc thì nó nhiều quá, thành ra là thôi kênh này thì cha mẹ còn làm thôi, coi như là có biết mà mong thì có đủ gia đình. Còn kênh mới này thì một mình anh còn làm, thì rất mong được sự ủng hộ của tất cả các cô chú anh chị nha. Giờ phải làm thêm một cô chú chị ơi. Thì đây là cái căn tròi nhỏ đó để con làm việc. Thì cái kênh mới này là một sự thay đổi mới nữa là làm theo công việc nha bà cô chú anh chị. Thì công việc của con hàng ngày là sửa đồ gia dụng, nói chung là không phải là sửa để lấy tiền nha bà cô chú anh chị, chỉ là những cái đồ vật dụng này kia nọ thì con chỉ thay thế nhẹ thôi, là ít có tốn tiền, nhưng mà sửa được những cái vật dụng như thế này thì cũng đáng giá nha bà cô chú anh chị. Rồi văn bếp thì con cũng để đây đó. Ngày là nói chung là cái kênh mới này của con á thì nó sẽ không có cầu kỳ về món ăn nha một cô chú chị. Nói chung là chỉ ăn rau. Thì thôi bây giờ con đi làm việc thôi. Rồi xin mời tất cả mọi chú chị con đi làm dặn bầu nha. Giống thì con gieo bữa giờ rồi mà nó chưa có lên. Tại bầu nó lâu lên lắm, mà nó lên rồi là nó lên bự lắm. Bầu con trồng mùa sau dài này. Bây giờ con đi làm đây. Thì tên kênh thì con cũng để trong tab cộng đồng và ở dưới phần bình luận nha bà cô chú chị thấy đường link hoặc là bảo vạch thì bà cô chú chị nhấp vào là sẽ ra kênh mới của con nha. Đây là cái căn chòi bếp đây, rồi chỗ làm việc đây. Còn vườn rau là mai mốt mình lên nhóc luôn. Đã cắt rau búa này kia nọ luộc ăn bánh trong đúng không?
Đơn giản là mình gác lên vậy đó, xong bắt đầu mình hàn cho dính lại, bắt đầu mình thả lưới lên hai đầu hai bên sẽ ra là một hình chữ nhật. Làm vàng nhỏ thôi bà cô chú anh chị ơi, thì vàng nó lớn nó rộng quá thành ra nó sẽ che hết nắng để rau nó sẽ không tốt nha, thành ra làm vàng nhỏ thôi. Nấu xong đó nè. Để lãnh quà về rồi. Đó còn làm vàng vậy được không? Rác hai cây lên xong bắt đầu thả lưới rồi. Rồi được một dạng bự lắm á, cái gì bự lắm á. Không nhỏ đâu. Chứ mình làm rộng ở đây quá nó che bít ra đâu lớn đâu. Bên đây ví dụ hành này kia nọ mấy rau màu này mớp khoảng 2 cành nhóc này đến được toàn quả. Cái nào mà dạng như là mình trồng cho đẹp thôi, còn cái dạng mỏng này kia nọ 2 quả nhóc để cho sâu hoài. 2 trồng nhóc thì mình cái bớt dài dài không à. Dạ. Đây mình trồng bầu ấy. Bầu lấy cảnh vàng bầu trước căn nhà. Này cải này lớn là chiếc kìa. Không, nó vừa cạnh nó vừa mà lớn cao cao đúng không? Chiếc chảy ra. Đâu đó, mình nhổ bớt. Còn chùa ổ đầu chấm không nhổ cái ra, cái hết chấm rồi. Hết chấm. Hết chấm rồi. Không, ví dụ nó lên mà tầm phần này phải không? Nhổ lên ăn đi. Vừa lại mấy cây rồi là bỏ nó bự lên. Đang cải non rồi. Xong.
Rồi thì con cũng có xem tất cả bình luận của tất cả các bạn mới vừa bình luận trong clip ngày hôm qua. Thì như con thay đổi về chủ đề thì săn bắt săn bắt ngoài đồng, ra đồng săn bắt bắt cá bắt bắp gì đó, nhưng mà thật sự mà nói thì lên clip thì mình phải làm công việc nào cho nó hẳn công việc đó, chứ không có làm tùm lum tà la. Ví dụ như mình làm cái này làm không xong mình lo mình làm cái kia nữa, thành ra nó bỏ cái lỡ công việc hàng ngày mà cô chú anh chị, thành ra phải cho vườn rau lớn rồi mới làm được công việc khác. Nhưng mà tình hình trước mắt là nói chung ra con cũng nói lên luôn là không phải lên clip mà để than bệnh hoạn này kia nọ để thấy lòng thương hay gì, nhưng mà thật chất hiện tại là hôm nay con cũng nói luôn là hiện tại con cũng dạng như là cũng có cái triệu chứng gọi là thoát vị địa điểm trong bệnh viện tư là người ta có nói vậy thành ra là con cũng nói luôn là hiện tại là con cũng bị gần bị thoát vị địa điểm, và tình hình trước mắt là bị thoái hóa đốt sống L4 và ảnh hưởng về thần kinh đó. Thành ra bây giờ con cũng không được nữa, thành ra bây giờ muốn săn bắt rất là khó, mà cô chú chị rất mong cả nhà thông cảm nha. Tại con thì chỉ hiện tại là con làm công việc hàng ngày vòng nhà thì được thôi, còn ra đường săn bắt tôm bắt lụm này kia nọ thì hiện tại con làm không được nha bà cô chú chị. Thì bây giờ con chỉ quay rau này kia nọ là con trồng rau vòng nhà thôi. Còn các bạn yêu thích về môn săn bắt thì hãy qua những kênh chuyên về săn bắt là người ta có quay săn bắt này kia nọ cho bà cô chú chị xem. Thì cái này con cũng nói luôn là các mong bà cô chú chị thông cảm nha. Thì con giờ cũng làm vòng nhà thôi chứ không có đi xa, không có chạy xe, không có đi đâu mà xa ngồi lâu gì được chứ chú chị. Ngồi cũng đau mà đứng cũng đau, khum cũng đau nữa, bây giờ là làm gì cũng đau nha. Thành ra cố gắng làm xong giờ này nữa rồi con cũng tiếp tục về nấu ăn hàng ngày trong nhà thôi. Thì ông bà cô chú anh chị nào yêu thương gia đình con hãy ủng hộ gia đình con nha. Còn các bạn yêu thích môn săn bắt thì hãy qua những kênh săn bắt xem để giải trí nha. Thì con không có săn bắt được ông bà cô chú anh chị. Còn những bạn những người hay phá rồi, bình luận tiêu cực thì ông bà cô chú anh chị xem lướt qua giùm con nha. Con cảm ơn. Mới đi mua phanh đi chị ông bà cô chú anh chị, cái cao nói chung bây giờ làm tất cả những gì nói chung là không bao giờ mà vừa lòng được hết tất cả một cô chú chị. Công việc mình cứ làm. Qua clip này thì nói chung ra con cũng chắc cũng sẽ bị ném đá thời gian bà cô chú anh chị. Làm clip mà mình không nói khán giả này kia nọ, thì khi bình luận người ta chửi mình đi chăng nữa mình cũng không được trả lời lại người ta. Thành ra cái này là trong nghề đi, kệ đi, người ta chửi mình thì người ta cũng xem clip của mình thì cũng đem doanh thu về cho mình. Thành ra là người ta chửi mình thì kệ đi, mình cũng không có trách tiếc người ta. Đây, hôm nay thì rau muống đã nảy mầm cao đó, cải xanh thì lên xanh luôn đó.
Kia thì rau mới dăm ngày qua. Đây thì rau dền cũng lên đầy hết rồi. Ôi, cuối cùng thì cái vàng của con đã làm xong rồi chú chị. Trong thùng này sẽ trồng giống bầu, bầu sao thì cho leo vàng đây, leo lên. Rồi, leo qua vàng như vậy thôi. Vàng cũng nhỏ mà của chú chị. Dạ, xong vàng đó, đơn giản thôi. Ôi cả nhà ơi, đây là món đầu cá hồi kho mắm, món khoái khẩu của cha đây. Ăn thịnh soạn bữa nay. Giờ cơm mắm kho cũng chín rồi, mình mời cả nhà dùng cơm gia đình mình nha. Mời cả nhà dùng cơm gia đình mình nha. Con xin mời ông bà cô chú anh chị dùng cơm gia đình con, để cho mình mẹ ăn cơm. Rồi bữa nay chú muốn hảo ăn 3 chén. Cái vị này đi đánh bà xong ở trong nhà thờ chơi luôn mà cô chú anh chị. Ăn mặt vào. Cái gì là nó món hảo rồi, 3 chén rồi. Mặt đâu rồi. Đây. Ăn mặt không biết nữa. Nè. Nè, cái này mới đúng mắt. Tê tay nha. Món đầu cá hồi kho mắm mà. Ngon quá. Đúng rồi, hảo. Đây gặp chị Quý, nhà chị Quý cũng không ăn món mắm rồi đó. Bụng ngon. Rung còi. Con làm xong vàng đó mẹ. Vàng bự thì nó đẹp, nhưng mà cái là che bít phức không có nắng tốt, thành ra ra không tốt dưới, làm vàng nhỏ thôi. Ủng hộ không mắm không á. Rồi con hồi con mắm hết biết mùi cá mòi à. Để anh nói em món nào anh chọn là số 1. Có hồi có mắm còn gì bằng nữa.
2-3 tuần nữa không có rau sống ăn. Dạo nào cũng lên nhưng mà có ra mồng tơi nó lâu lên mới Ngon lú lú mấy cây. Bé xanh là mau nhất. Bé xanh là muốn. Để xanh gì mới gãi có 1 ngày một à. Lên tùm luôn. Nó bụng cơm ngon. Này quá đã trời. Ngon quá. Hủ qua chấm muối ớt. Thèm tính nước á. Hôm nằm ngủ chim bao cái ăn đầu hoa con mắm ngon quá. Bữa nay ăn thiệt. Ngon quá. Mới hôm qua. Nem chim bao có thiệt hả? Có thiệt. Ngon quá. Đầu nữa nha. Đầu nó con mắt béo quá, béo. Rồi tô này hết rồi, mình giờ mình chuyển qua tô này, chuyển đó. Ăn cá không, phải gắp cá hả? Ừ. Có. Ngon quá, ăn 3 chén thiệt. 3 chén mà. Quá ngon.